Mưa lớn kéo đến, dân làng đều chạy về nhà. Còn người phụ nữ này lại chạy về thị trấn cách trăm cây số. Vì cô ấy biết, sau trận mưa lớn này sẽ là một cơn mưa trăm năm hiếm gặp. Cô ấy phải lập tức đến bệnh viện thị trấn tích trữ thuốc. Nhưng khi đến bệnh viện, thực tế lại giáng cho cô ấy một cú sốc. Cô bé, không phải tôi không muốn giúp cô. Nếu tôi để cô lấy nhiều hơn, thì chắc chắn sẽ có người khác. Vì thiếu thuốc mà không được cứu chữa kịp thời. Không còn cách nào khác sao? Cô bé, chắc cô đã thấy vết thương trên người bạn trai mình rồi. Cô không nghi ngờ gì về thân phận của anh ấy sao? Nghe câu này, Mộc Lan Chi lập tức ngẩng đầu, không tin nổi. Đối diện với ánh mắt nghi ngờ của ông ấy, ông lao đời phu bật cười khẽ. Thực ra thì tôi nói thật với cô, trước khi cô xuất hiện, thuốc anh ấy dùng đều đến từ kênh đặc biệt, đi qua tay tôi vào kho thuốc bệnh viện thị trấn. Tôi không quan tâm cô muốn tích trữ thuốc làm gì, nhưng người duy nhất có thể giúp cô là anh ấy. Nghe vậy, Cố Nam Chi đầu óc lập tức quay cuồng suy nghĩ. Tại sao Thẩm Chấn Đình bị thương nặng thành người thực vật? Cô ấy từng đọc trong nguyên tắc, vì đã đọc qua nên cô ấy biết thân phận hiện tại của Thẩm Chấn Đình nhạy cảm thế nào. Ông lão quét rác này nhắc đến thân phận của Thẩm Chấn Đình, lại cố ý đề cập đến thuốc anh ấy từng dùng trước đây, đều qua tay ông ấy. Đây là cách ông ấy gián tiếp nói với tôi rằng ông ấy không phải mối đe dọa với Thẩm Chấn Đình. Nhưng dù vậy, tôi cũng không thể chủ quan. Nhưng anh ấy giờ đang như vậy, chẳng biết lúc nào sẽ ra đi. Anh ấy giúp tôi được gì? Ha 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 ha. Tốt lắm, cứ giữ sự cảnh giác như bây giờ. Chỉ cần cô giữ anh ấy sống sót, dù anh ấy mãi là người sống thực vật, bất cứ thứ gì cô muốn, đồng đội của anh ấy sẽ tìm mọi cách đáp ứng cho cô. Nhưng mà tiền phải trả thì vẫn phải trả nhé. Cô xem trong điện thoại tôi còn bao nhiêu tiền không? Cứ nói chuyện tiền bạc mãi không ngại sao? Không tiền mà còn đổi điện thoại mới. Cái cũ thì sao? Cái cũ tôi bán qua yêu hồi thu rồi. Đặt đơn là có kỹ sư đến tận cửa miễn phí. Giá cả ưng ý thì thu hồi ngay tại chỗ. Cái iPhone 14 Pro dâu tôi dùng lâu rồi, còn bán được hơn 4.000 nữa. Tin cậy không? Chắc chắn chứ. Yêu hồi thu là công ty niềm yên 2.000 cửa hàng trên cả nước. Theo tôi thì bán điện thoại, máy tính bảng, laptop, tôi khuyên dùng yêu hồi thu. Vậy lát nữa tôi đi xem thử. Cố Nam Chi một giây trước còn nghĩ, ông lão quét rác này đúng là thâm sâu khó lường, giây sau đã sụp đổ tan tành. Tôi không còn nhiều tiền đâu. Lần trước gửi thuốc đã xài gần hết rồi. Đùa à? Không tiền mà còn đòi tích trữ thuốc. Cô bé, cô định chơi không trả tiền à? Làm vậy thì ở đâu cũng không xong đâu. Tôi đổi bằng vaccine cho ông. Trước đó tôi sẽ nghiên cứu ra. Ông chắc chứ, không lừa tôi. Cô biết không ai dám lừa tôi. Cỏ trên mộ đã cào 3 thước rồi đấy. Ông cứ chuẩn bị thuốc sẵn là được. Tôi đi đây. Cố Nam Chi rời đi. Người đâu? Mau đến đây. Đi điều tra cho tôi. Kiểm tra lại thân phận của cô gái đó lần nữa. Ông lao đời phu dặn dò xong, bắt đầu xoa tay, quay lại với bài bạc. Nhận được báu vật rồi. Nếu cô ta thật sự trong sạch, thì tôi đúng là nhận được vàng. À đúng rồi, chuyện cô ta với Thẩm Chấn Đình kết hôn. Bên kia làm thủ tục chưa? Chưa đâu, người chăm sóc Thẩm Chấn Đình bên đó dường như hơi lơ là. Chuyện họ chưa đăng ký mà đã làm tiệc. Đến giờ vẫn chưa báo cáo. Làm gì có thủ tục nào đâu. Tốt, tốt, lơ là càng tốt. Chưa làm thủ tục càng hay. Cô gái đó là của chúng ta. Cô ấy là miếng thịt trong nồi của chúng ta. Không đúng, nếu cô ấy thực sự nghiên cứu được, thì cô ấy chính là tiểu tổ tông của chúng ta. Ông lãnh đạo già này sao thế nhỉ? Ở thị trấn làm bác sĩ bắt thuốc nghiện luôn rồi à?
Chúng tôi đã kẹt ở thị trấn nhỏ này 2 tháng rồi. Sao trông ông lãnh đạo già này chẳng có ý định rời đi chút nào? Còn nữa, cô gái đột nhiên xuất hiện kia lại có thể trong tình trạng hết thuốc đặc biệt vẫn duy trì được dấu hiệu sự sống của Thẩm Chấn Đình. Đúng là một nhân tài. Chả trách ông lãnh đạo già nhìn cô ấy bằng con mắt khác. Ông lãnh đạo, ông nên nghĩ chuyện tiền bạc trước đi. Số thuốc cô gái đó muốn không phải ít đâu. Dù qua kênh của đội đó cũng là một khoản lớn. Nếu ông không về, đội đó chắc chắn sẽ cử người đến đòi tiền. Ôi, cái thằng nhóc này đang vui mà đòi phá đám hả? Làm tôi mất hứng. Ha ha ha. Cậu nói xem, một miếng thịt béo bở thế này trước mặt tôi dám về sao nổi? Nếu tôi mà về, con vịt đến miệng bay mất thì làm sao? Bên này ông lão đầy mặt buồn rầu. Còn người phụ nữ vừa rời đi cũng chẳng khá hơn, vì cô ấy lại tự bán mình lần nữa. Nghiên cứu khoa học là con đường không lối về. Kiếp trước, từ năm 14, 15 tuổi bước vào phòng thí nghiệm. Ngày nào cũng như ngày nào suốt bao năm. Mỗi ngày vật lộn với đủ loại dữ liệu thí nghiệm. Kiếp này, để bà con không chết thảm vì dịch bệnh, cô ấy lại bán thân cho nghiên cứu lần nữa. Trong lòng tôi khổ lắm, mà chẳng biết nói với ai. Kiếp trước kiếp này, hai đời đều bận rộn vô ích. Chưa tìm được Từ Hương Điệp, lại còn tự bán mình. Khi Cố Nam Chi về đến nhà, lại phát hiện Từ Hương Điệp đã về. Phía sau còn có một người đàn ông. Ủa, chuyện gì vậy? Từ Hương Điệp đêm không về, giờ lại dẫn một người đàn ông về cùng. Câu chuyện này lệch hướng hơi bị nhiều rồi. Xin lỗi vì đã khiến mọi người vất vả tìm tôi. Hôm qua trời mưa to, bạn trai tôi lo tôi về đường sẽ gặp chuyện gì không hay, nên bảo tôi ở lại thị trấn. Đây là bạn trai tôi. Anh ấy tên là Hoắc Minh Đạt, là một sĩ quan. Bọn tôi đã nộp đơn đăng ký kết hôn. Chờ đơn được duyệt là sẽ tổ chức cưới. Đến lúc đó mời mọi người đến ăn cưới nhé. Nghe câu này xong, mọi người vội vàng chúc mừng. Nào là khen Hoắc Minh Đạt, nào là khen hai người trời sinh một cặp. Nhưng Cố Nam Chi lại như bị sét đánh. Cả người ngẩn ra. Hoắc Minh Đạt chẳng phải là bồ cũ tệ bạc của Từ Hương Điệp trong nguyên tắc sao? Theo cốt truyện nguyên tắc, Từ Hương Điệp sẽ sống lại trước mùa thu hoạch. Sống lại xong, cô ấy lập tức cắt đứt với Hoắc Minh Đạt, kẻ mang đến bất hạnh cho hôn nhân của mình. Rạch ròi giới hạn. Rồi trong trận lũ lụt và dịch bệnh đó, cô ấy lấy lòng cán bộ làng Phúc Họa, chủ động tiếp cận Thẩm Chấn Đình, mở ra cuộc đời hắc não của mình. Nhưng bây giờ, cô ấy lại sớm gian díu với tên bồ cũ tệ bạc đó. Thậm chí còn bàn chuyện cưới xin. Theo tốc độ này, chẳng lẽ chưa đến mùa thu hoạch đã cưới và đăng ký rồi? Đầu óc Cố Nam Chi như bùng nổ tế bào thần kinh. Huyết áp cũng tăng vọt. Lúc này, Hoắc Minh Đạt với danh nghĩa bạn trai Từ Hương Điệp trao hỏi xong với ông trưởng làng, lại bước đến trước mặt chú Thẩm và mẹ Thẩm. Chú Thẩm, mẹ Thẩm, lâu rồi không gặp, hai người vẫn khỏe chứ? Anh Chấn Định đâu rồi? Cơ thể anh ấy giờ sao rồi? Sau khi đưa anh ấy về đây, tôi bận công vụ suốt, chẳng có thời gian ghé thăm anh ấy. Nhìn Hoắc Minh Đạt trò chuyện thân thiết với hai người, bộ não thiên tài của Cố Nam Chi suýt nữa treo máy. Từ Hương Điệp, Hoắc Minh Đạt, sĩ quan đưa Thẩm Chấn Đình về. Vậy nên, bồ cũ tệ bạc của Từ Hương Điệp chính là chiến hữu của Thẩm Chấn Đình. Người trong nguyên tắc chỉ được nhắc thoáng qua, ngầm chuẩn bị tiền trợ cấp cho Thẩm Chấn Đình và cả tiền dưỡng thương. So sánh ở đây, ánh mắt Cố Nam Chi nhìn Hoắc Minh Đạt lập tức trở nên sâu thẳm. Hoắc Minh Đạt như cảm nhận được ánh mắt của Cố Nam Chi, kịp thời quay đầu nhìn sang cô ấy. Đây là chị dâu đúng không? Anh Chấn Đình cưới được chị dâu tài giỏi thế này, thật khiến người ta ngưỡng mộ. Ánh mắt Hoắc Minh Đạt lén lút quan sát Cố Nam Chi, đáy mắt đầy vẻ dò xét, lời nói còn không thiếu phần thăm dò. Nghe nói chị dâu biết y thuật, giờ đã thành bác sĩ nổi tiếng khắp 10 dặm 8 làng. Có thật không vậy? Đương nhiên rồi. Mẹ Thẩm thích nghe người ta khen mình, nghe vậy liền đáp ngay. Con dâu nhà tôi giỏi lắm.
Y thuật thì khỏi chê. Ngay cả bà cụ cũng, ôi đừng khen tôi nữa. Khen nhiều tôi ngại chết mất. Tôi chỉ học lỏm được chút ít. Kiếm chút tiền lo cho gia đình thôi. Anh Hoác cũng biết hoàn cảnh nhà tôi mà. Chồng tôi giờ như vậy, chẳng biết ngày nào sẽ ra đi. Tôi đâu sướng như cô Từ được. Gặp được anh Hoác, một người trẻ tài năng như anh. Nghe câu này, mẹ thầm ngạc nhiên nhìn Cố Nam Chi một cái, rồi cảnh giác nhìn sang Hoác Minh Đạt. Con dâu tôi rõ ràng nói anh cả sẽ tỉnh lại, sao tự nhiên lại đổi giọng? Chắc chắn là vì Hoác Minh Đạt này. Hoác Minh Đạt nhạy bén nhận ra sự thay đổi cảm xúc khi đối diện với đôi mắt đầy ẩn ý của Cố Nam Chi. Anh ta không khỏi tự giễu trong lòng. Có vẻ mình lo xa rồi. Bệnh viện lớn bao nhiêu chuyên gia hàng đầu hội chẩn đều nói Thẩm Chấn Đình chỉ vậy thôi. Mình lại đi nghi ngờ một bác sĩ Trần Đất trẻ tuổi này có thể chữa khỏi anh ấy. Thật nực cười. Thẩm Chấn Đình cứ thế này là tốt nhất. Không tỉnh mà cũng không ra đi, để mình còn nhận 2 phần trợ cấp. Chẳng phải lo gì thêm, he he. He he. Minh Đạt, anh nghĩ gì thế? Anh chẳng bảo thăm bệnh nhân sao? Chúng ta đi nhanh thôi. Tôi cũng lâu rồi chưa gặp Trấn Đình. Cùng đi thăm cậu ấy, khổ thân quá. Chịu khổ đủ rồi. Vào phòng phía đông, Hoác Minh Đạt trước tiên quan sát xung quanh theo bản năng, rồi nhìn sang Thẩm Chấn Đình nằm trên giường. Hoác Minh Đạt bất ngờ khựng lại. Ôi, Chấn Đình thế này đúng là tốt thật. Đúng vậy, nhìn mặt hồng hào thế kia, chắc là lên cân rồi. Vợ Trấn Đình đúng là có tai. Lần trước tôi gặp Trấn Đình, anh ấy không thế này. Lúc đó anh ấy gầy đến mức sắp biến dạng. Chắc chắn là nhờ vợ anh ấy chăm mà khỏe lại. Nhìn mẹ Thẩm tiếp lời rồi lại khen mình. Cố Nam Chi chỉ còn cách gượng gạo bước lên. Đâu có, làm gì mà tốt thật. Tôi chữa bệnh cho người ta kiếm được chút tiền, đời sống gia đình khá lên một chút. Cho anh ấy uống thêm ít canh thịt, rồi ngâm cái này cái kia. Mập giả thôi, toàn mập giả. Nhìn bên ngoài thì khá hơn chút, nhưng thật ra chẳng có tác dụng gì. Mấy hôm trước đưa anh ấy đi bệnh viện thị trấn, bác sĩ còn nói với tình trạng như anh ấy, mập lên chỉ thêm gánh nặng cho gan thận. Biết đâu một ngày nào đó không thở nổi là... Ôi! Hả? Chuyện gì vậy? Con dâu cả đang làm gì thế này? Nói một đằng làm một nẻo. Ừ nhỉ, anh cả nhà mình rõ ràng khỏe lắm mà. Mấy ngày nay cũng đâu có đi bệnh viện thị trấn. Người nhà là người nhà. Dù hai ông bà không hiểu rõ chuyện, nhưng trước mặt người ngoài vẫn theo bản năng không vạch mặt Cố Nam Chi. Từ Hương Điệp bên cạnh nghe vậy, ghen tị đến mức mắt đỏ hoe. Vậy làm bác sĩ làng đúng là kiếm tiền có thịt ăn thật. Đến người sống thực vật cũng nuôi mập được. Không được, tôi phải nhân lúc Hoác Minh Đạt ở đây, nhanh chóng nói với trưởng làng về thư giới thiệu. Tôi cũng muốn làm bác sĩ làng kiếm tiền to.